Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay sẽ có một video ngắn về gọi là giới thiệu thêm về các cái phụ kiện kèm theo của chiếc tay cầm GuliKit King Kong 2 Pro mà bên GuliKit người ta khá là tự hào về nó. Đó chính là đây, mình mới mua hai hộp này trên Shopee, vẫn Shopee thôi. Hai đều rất là rẻ, có giá dưới 70.000, cụ thể 69.000 đấy. Đầu tiên sẽ là cái 4 nút A, B, X, Y có thể thay thế của cái tay cầm này. Đây là hiện tại, như các bạn thấy hiện tại nó layout của cái 4 nút này hiện tại đang là B, A, I, X này là của Switch. Nhưng vì là ví dụ như những ai như mình chơi trên PC hoặc là chơi trên Xbox PS4, PS5 thì layout này sẽ thuận tiện hơn. Đó, thứ nhất là 4 nút này để thay. Thứ hai đó chính là 4 cái switch cơ này. Đấy, switch cơ này như là cái khác biệt so với các tay cầm khác. Đối với các tay cầm khác, 4 nút này, ngay phía dưới 4 nút này đó chính là cái đệm cao su thôi, chứ không phải là nút cơ như kiểu bàn phím cơ, không phải nút cơ này thật. Còn đối với những tay cầm này nó đã trở thành một nút cơ này thật luôn. Đấy, thế nên là mình sẽ bóc hộp và xem cho các bạn xem luôn. Thì việc thay thế 4 cái nút ở trên bề mặt nó sẽ rất là đơn giản. Đây, các bạn thấy đây, A, B, X, Y. Đó. Việc thay thế 4 nút ở trên bề mặt sẽ rất là đơn giản. Còn việc thay thế cái nút này ở dưới này thì sẽ có một tí là phải tháo hẳn cả tay cầm ra. Nhưng mà đối với việc thay thế 4 nút thì đơn giản lắm, nên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, show cho các bạn cách thay thế. Các bạn nào cần. Đó. Ở đây là 4 cái nút này. Đó. Bạn thấy. Để mình bóc ra luôn. Rồi. Đấy, đây là nút cơ của GuliKit. Nó sẽ trông như thế này. Không biết lấy nét được không? Vậy là không lấy nét được cái bé này. Đấy, nó sẽ như thế này. Đó. Có một cái lỗ đen ở dưới này. Khi mình ấn xuống, đó, để các bạn thể nhìn thấy này. Đó, khi mình ấn xuống nó sẽ như thế. Đó. Ấn như này. Đây, dấu cộng này. Đó. Và cảm giác rất là như một phím cơ bình thường, nhưng cũng như mà ấn một cái cao su vậy, nó không thực sự tạo ra sự khác biệt khủng khiếp lắm. Đây, cái này thì có thể theo GuliKit bảo có thể dễ dàng thay thế nếu mà có trong trường hợp mà bốn cái phím trong này bị hỏng. Và hiện tại chưa hỏng nên mình cũng chưa biết được. Rồi, đây là nhân vật chính của video hôm nay của chúng ta. Đó, 4 cái nút và cái nhíp, nó cho mình cái nhíp để đây này, có cái vương vòng để nhổ keycap, gọi là keycap ấy. Rồi. Và đây là 4 cái. Thì hiện tại như các bạn thấy này, ví dụ đối với keycap mới này, nó sẽ có cái chiều cao và độ rộng khác nhau. Vì vậy đơn giản không thể chỉ thay A, B bằng keycap lúc đầu được, mà phải mua cái bộ này của người ta. Ở bên nước ngoài thì bộ này có giá 20 đô. Nhưng mà theo thị trường Trung Quốc thì mình mua qua Shopee thì có giá có vài đô thôi. Có 79.000 thì chắc là 3 đô nhỉ. 69.000 chắc là chưa được 3 đô. Đó. Thì bây giờ mình sẽ thay này luôn. Đây, cách để nhổ keycap thì cũng khá là đơn giản. Nó cũng có cái viền cong ở đây rồi. Thì chỉ việc ướm cái viền cong đấy vào cái keycap, và đây này, vào cái keycap rồi. Đây để mình nghiêng cho như này, xong kéo thẳng lên là được. Đó. Và sau khi kéo hết xong được cả 4 cái nút cũ ra, đó thì các bạn thấy bên dưới đó chính là 4 cái switch như hình như này. Đó, mà bây giờ nó màu trắng. Đó, đây như này. Thì việc thay thế rất đơn giản, bạn chỉ việc ướm cho đằng sau nó cũng có dấu cộng rồi, vậy ướm cho nó chuẩn vào và ấn vào là xong. Đó. Như này là xong việc thay thế keycap rồi. Đó, bây giờ là tay cầm là đúng như layout của Xbox luôn.
A B X Y, bấm sẽ không đỡ bị lầm nữa. Đó là cách thay phím của chiếc Golikit King Kong 2 Pro. Nó rất là đơn giản, nó không phải tháo cái gì ra cả, cậy nó lên. Vì cái này nó giống như cái cây cáp của phím cơ bình thường, có dấu cộng rồi, kiểu chỉ cần pull lên bằng cái cây cáp puller của người ta cho đi kèm là xong, rất đơn giản. Và khi nào nếu bạn kiểu không muốn dùng layout của Xbox nữa mà quay lại với layout của Switch thì việc đó cũng sẽ tiến hành rất nhanh đó. Và ngoài ra hôm trước mình còn trong lúc trải nghiệm chưa review thì chiếc tay cầm này còn có một tính năng khá là thú vị. Đó là tính năng dùng chính. Nó có cảm biến 6 cảm biến gọi là gyro ấy. Các review lớn người ta hay làm gyro, đó là sử dụng như này để ngắm tinh chỉnh bắn súng. Thì thì để có thể kích hoạt cái gyro đấy là bạn giữ cái này, nhấn giữ vào đây, cùng giữ một trong hai nút này thì nó rung lên một cái là bạn sẽ kích hoạt được luôn. Và lần tiếp theo khi bạn muốn sử dụng nó, bạn chỉ cần giữ cái này hoặc cái này, nó sẽ đưa tay cầm vào cái chế độ đó. Và ví dụ như là bạn đang ngắm súng chẳng hạn đấy, bạn chỉ cần di như này đó, di này là cái tâm súng nó sẽ di chuyển theo cái chuột di chuyển theo cái tay cầm bạn. Cái này khá là hay dành cho những game thủ mà muốn tinh chỉnh thật là kỹ càng, nhưng mà nếu sử dụng cái này thì nó lại tâm chuột nó đi xa quá, thì sử dụng cái này nó sẽ đi rất là gọi là nắn nót chi tiết luôn. Đó là review bonus thêm về chiếc tay cầm King Kong 2 Pro này. Thì nó vẫn theo mình trải nghiệm mấy hôm, từ hôm mình review đến giờ thì tay cầm này thực sự vẫn rất là ngon, rất là tuyệt vời luôn. Về những cái cần analog này nó rất là mượt, không bị cấn. Rồi là cái này bóp cò này nó vẫn rất là mượt luôn, cũng không bị cấn. Trải nghiệm bấm tuyệt vời. Chỉ là vì là layout trước là layout của Switch, hay những cái này bị ngược nên là khi bấm sẽ dễ bị nhầm. Đó, thế thôi. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video nhé. Bye bye.